Hãy tưởng tượng một con tàu chở hàng dài gần 300 mét, nặng hàng chục nghìn tấn, đang đi giữa đại dương. Bình thường tàu biển chỉ chạy trên một mặt nước gần như phẳng. Thế nhưng khi đến kênh đào Panama, con tàu khổng lồ ấy lại được đưa vào một căn phòng chứa nước, cửa thép đóng lại ở phía sau, nước từ từ dâng lên và cả con tàu cũng được nâng cao dần. Sau vài lần như vậy, con tàu đã nằm ở độ cao tương đương một tòa nhà khoảng 8 tầng so với mặt biển. Nó tiếp tục chạy hàng chục km giữa núi rừng Panama, rồi lại được đưa vào những căn phòng nước khác để hạ dần xuống đại dương phía bên kia. Nhìn toàn bộ quá trình, người ta có cảm giác kênh đào Panama đang làm một việc rất khó tin, nâng cả tàu biển lên núi, rồi cho tàu chạy qua lưng chừng núi, rồi lại hạ xuống biển. Tại sao lại phải làm phức tạp đến như vậy? Tại sao không đào một con kênh bằng phẳng, cho nước biển chảy thẳng từ Đại Tây Dương sang Thái Bình Dương giống như kênh đảo Suez? Câu trả lời nằm ở địa hình đặc biệt của Panama. Nơi đây không phải một giải đất bằng phẳng như sân bóng đá, mà giống một chiếc yên ngựa đầy đồi núi, rừng rậm, sông ngòi và những lớp đất đá cực kỳ khó trị. Vì vậy, thay vì cố đào thấp cả vùng đất xuống ngang mặt biển, các kỹ sư đã nghĩ ra một cách thông minh hơn, nâng con tàu lên cao để vượt qua vùng đất ấy. Hãy nói về kênh đào Panama trước. Khi nghe đến hai chữ kênh đào, nhiều người thường tưởng tượng một con mương khổng lồ được đào xuyên qua đất liền. Hai đầu con mương thông với hai biển, tàu cứ thế chạy từ đầu này sang đầu kia mà không cần lên xuống gì cả. Kênh đào Suez nối Địa Trung Hải với Biển Đỏ về cơ bản thì hoạt động như vậy. Con kênh chạy qua vùng đất thấp và tương đối bằng phẳng của Ai Cập. Vì vậy người ta có thể đào một tuyến đường thủy gần như ngang mực nước biển và không cần xây hệ thống âu tàu. Nhưng Panama lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Eo đất Panama là giải đất hẹp nối Bắc Mỹ với Nam Mỹ, nằm giữa biển Caribe ở phía Đại Tây Dương và phía bên kia là Thái Bình Dương. Khoảng cách giữa hai đại dương tại tuyến kênh chỉ khoảng 80 cây số. Nhìn trên bản đồ, nó hẹp đến mức người ta dễ nghĩ rằng chỉ cần mang máy xúc đến, đào một đường thế là xong. Nhưng trên thực tế, vùng đất này có núi, có rừng nhiệt đới dày đặc, đầm lầy, những con sông lớn, mưa như chút nước và cấu tạo địa chất rất phức tạp. Cơ quan quản lý kênh đào Panama mô tả đây là nơi có núi non, rừng rậm khó xuyên qua, đầm lầy rất sâu, mưa lớn, độ ẩm cao và các tầng địa chất luôn gây khó khăn cho công trình. Chính vì vậy, kênh đào Panama không được xây thành một dòng nước phẳng hoàn toàn. Nó giống một chiếc cầu bằng nước. Tàu được nâng từ mặt biển lên hồ, ở đây là hồ Gatun, nằm ở giữa vùng đất cao, đi qua hồ và đoạn kênh xuyên núi, sau đó được hạ trở lại mặt biển ở đầu bên kia. Nhiều người thì tưởng rằng kênh đào Panama phải nâng tàu vì mực nước Thái Bình Dương và Đại Tây Dương chênh nhau quá lớn. Thì câu trả lời là chênh thì có nhưng không đến mức khủng khiếp như vậy. Mực nước biển trung bình ở hai phía đều không chênh đến mức phải nâng tàu lên khoảng 26 mét. Phía Thái Bình Dương có thủy chiều mạnh hơn phía biển Caribe, nhưng nguyên nhân chính vẫn là phần đất ở Panama cao hơn mặt biển. Nói dễ hiểu, con tàu không phải là leo từ đại dương thấp lên đại dương cao, mà phải vượt qua một dải đất và hồ nằm trên cao giữa eo đất Panama. Nếu muốn làm một con kênh ngang mực nước biển thì người ta phải đào một cái kênh cực sâu xuyên qua vùng núi trung tâm. Và càng đào sâu, hai bờ càng phải mở rộng và làm thoải để tránh sạt lở, khiến toàn bộ công trình giống một thung lũng nhân tạo khổng lồ. Vì vậy, các kỹ sư có hai lựa chọn, hoặc đào thấp cả vùng đất xuống ngang mặt biển, lúc này thì quá tốn kém, quá khó, hoặc là tạo hồ trên cao rồi dùng âu tàu nâng lên, cho tàu đi qua hạ xuống phía bên kia. Cuối cùng, phương án thứ hai được chọn vì nó rẻ hơn, an toàn hơn và thực tế hơn nhiều. Và khi phương án thứ hai được chọn thì phải có một vùng nước để tàu đi qua, đó chính là hồ Gatun. Hồ này được tạo ra khi người ta xây đập trên một dòng sông và giữ lại một lượng nước khổng lồ giữa vùng đất cao của Panama. Mặt hồ nằm cao khoảng 26 mét so với mực nước biển, nên tàu phải được các âu tàu giống như những thang máy nước nâng từ biển lên hồ rồi tiếp tục hành trình qua phần trung tâm của kênh. Nhờ hồ Gatun, người ta không phải đào một con kênh sâu suốt toàn bộ chiều dài khoảng 80 km. Phần lớn quãng đường, tàu chỉ cần chạy trên mặt hồ, giống như thay vì đào một đường hầm xuyên núi, người ta chọn là một con đường đi qua vùng cao. Hồ Gatun có hai nhiệm vụ rất quan trọng, đó là điều tiết dòng sông dữ dội vào mùa mưa và cung cấp nước ngọt cho các âu tàu hoạt động bằng trọng lực. Vì vậy hồ này vừa là đường đi, vừa là bể chứa nước, vừa là công trình chống lũ. Có thể nói, không có hồ Gatun thì kênh đào Panama gần như không thể vận hành theo cách hiện nay. Giờ hãy nói về âu tàu. Thì điều khiến nhiều người ngạc nhiên nhất là kênh đào Panama có thể nâng một con tàu nặng hàng chục nghìn tấn lên cao khoảng 26 mét mà không cần cần cẩu hay là bàn nâng khổng lồ. Bí quyết ư? Người ta không trực tiếp nhấc con tàu mà chỉ cần nâng mực nước bên dưới nó. Tàu đi vào một khoang âu dài hơn 300 mét, rộng khoảng 33 mét rưỡi và có cửa kín ở hai đầu. Khi cửa phía sau đóng lại, nước từ khu vực cao hơn được dẫn vào
Mực nước dâng đến đâu thì tàu sẽ nổi lên đến đó. Khi mực nước trong khoang bằng với khoang ở phía trước, cửa ngăn mở ra, tàu tiến sang bậc tiếp theo rồi tiếp tục được nâng lên. Quá trình này lặp lại cho đến khi tàu đạt độ cao của hồ Gatun. Còn ở phía Đại Tây Dương, tàu được nâng qua 3 bậc. Sang Thái Bình Dương, nó được hạ dần qua các âu tàu khác. Nói dễ hiểu, âu tàu chính là cầu thang dành cho tàu biển, nhưng mỗi bậc thang có một bể nước khổng lồ, còn nước dâng lên hay hạ xuống sẽ đưa con tàu đi theo. Và thế là không cần cần cẩu và họ cũng không cần máy bơm. Họ không cần máy bơm để bơm nước vào từng khoang, bởi vì nước từ hồ Gatun nằm cao hơn, tự chảy xuống nhờ trọng lực, đi qua những đường hầm lớn nằm trong tường và dưới đáy âu tàu. Từ đó lượng nước được chia đều qua hàng loạt cửa nhỏ dưới sàn, giúp mực nước dâng lên ổn định. Nó cũng không tạo ra dòng xoáy mạnh làm con tàu chao đảo. Cần nâng tàu thì mở van, cần hạ tàu thì nước được xả xuống khu vực thấp hơn hoặc ra biển. Nói dễ hiểu, toàn bộ hệ thống hoạt động nhờ nước luôn chảy từ chỗ cao xuống chỗ thấp. Các kỹ sư chỉ cần điều khiển các cánh cửa và van nước để nước đi đúng nơi, đúng lúc, đúng chỗ. Như vậy, trọng lực trở thành một người công nhân miễn phí, giúp nâng hạ những con tàu hàng chục nghìn tấn mà không cần dùng đến máy móc để mà trực tiếp nâng chúng lên. Nhưng mà làm cái gì thì cũng có hai mặt. Điểm yếu lớn nhất của kênh đào Panama đó là mỗi con tàu đều sử dụng rất nhiều nước ngọt. Thiết kế dùng trọng lực của kênh đào Panama rất thông minh, nhưng nó có một điểm yếu lớn. Mỗi lần nâng hoặc hạ tàu, hệ thống âu tàu phải dùng một lượng nước ngọt khổng lồ. Nước từ hồ Gatun được dẫn vào các khoang để nâng tàu lên, rồi lại xả dần ra phía thấp hơn hoặc ra biển. Vì thế mỗi lượt tàu đi qua không chỉ dùng con kênh mà còn dùng một phần nước ngọt của Panama. Trong khi đó cái hồ Gatun này cũng là nguồn nước sinh hoạt quan trọng của người dân. Khi mưa ít, hồ cạn, nước cho tàu và nước cho người dân bắt đầu phải tranh nhau. Đó là lý do hạn hán có thể khiến kênh đào phải giảm số tàu đi qua hoặc yêu cầu tàu phải chở ít hàng hơn để thân tàu nổi cao, không bị mắc ở luồng cạn. Để tiết kiệm nước, Panama đã chuyển nước giữa các khoang cho tàu nhỏ đi chung khi phù hợp và xây các bể tái sử dụng nước tại hệ thống âu tàu mới, có thể thu hồi khoảng 60% lượng nước mỗi khi vận hành. Nói ngắn gọn, thứ nâng những con tàu khổng lồ lên núi không phải là cần cẩu hay động cơ mà chính là nước ngọt. Và cũng vì thế, nước trở thành tài nguyên quyết định kênh đào Panama có thể đón được bao nhiêu tàu mỗi ngày. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi video này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.